Cả nước hơn 16.000 ca Covid-19, thành phố Hồ Chí Minh tuần thứ 2 liên tiếp là vùng xanh. Ngày 15 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.305 ca Covid-19 mới. Trong đó 12.695 F0 cộng đồng, thành phố Hồ Chí Minh tuần thứ 2 liên tiếp ở vùng xanh, trong khi đó Hà Nội là vùng vàng. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 1 đến 16 giờ ngày 15 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới. Trong đó 73 ca nhập cảnh và 16.305 ca ghi nhận trong nước, tăng 279 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 12.695 ca trong cộng đồng, Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.810 ca Covid-19 mới trong ngày. Tiếp đó là Đà Nẵng, 874, Hải Phòng, 814, Khánh Hòa, 654, Bình Phước, 651, Trà Vinh, 646, Bình Định, 581, Bến Tre, 567, Tây Ninh, 468, Cà Mau, 438, Bắc Ninh, 415, Vĩnh Long, 393, Thanh Hóa, 372, Thành phố Hồ Chí Minh, 364, Hưng Yên, 335, Quảng Ninh, 312, Quảng Ngãi, 309, Vĩnh Phúc, 275, Quảng Nam, 255, Bắc Giang, 255, Thừa Thiên Huế, 245, Hải Dương, 243, Hòa Bình, 232, Lâm Đồng, 225, Nghệ An, 224, Đắk Lắk, 215, Nam Định, 205, Thái Nguyên, 192, Thái Bình, 177, Bạc Liêu, 176, Hà Giang, 136, Phú Yên, 135, Đồng Tháp, 133, Kiên Giang, 130, Phú Thọ, 124, Bình Thuận, 116, Bình Dương, 106, Tuyên Quang, 104, Bà Rịa, Vũng Tàu, 95, Hậu Giang, 94, Cần Thơ, 93, Gia Lai, 92, Đắk Nông, 92, Lào Cai, 87, An Giang, 77, Long An, 71, Quảng Bình, 71, Hà Tĩnh, 64, Lai Châu, 62, Yên Bái, 58, Sóc Trăng, 58, Quảng Trị, 56, Đồng Nai, 55, Điện Biên, 52, Hà Nam, 51, Tiền Giang, 50, Sơn La, 47, Ninh Thuận, 40, Cao Bằng, 23, Bắc Kạn, 11. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.950 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam, 27, Thành phố Hồ Chí Minh, 12, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2, Đà Nẵng, 3, Khánh Hòa, 2, Long An, 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.007.862 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.347 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.001.625 ca, trong đó có 1.715.147 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 510.968, Bình Dương 292.023, Đồng Nai 99.216, Tây Ninh 85.245, Hà Nội 84.970. Về tình hình điều trị, trong ngày có 51.744 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.717.964 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.750 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.057 ca, thở oxy dòng cao HFNC 829 ca, thở máy không xâm lấn 134 ca, thở máy xâm lấn 710 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 1 ghi nhận 139 ca tử vong trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 16, Hà Nội 18, Bà Rịa, Vũng Tàu 12, Cần Thơ 12, Tiền Giang 10, Kiên Giang 10, Sóc Trăng 8, Vĩnh Long 8, Tây Ninh 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Long An 4, Cà Mau 4, Trà Vinh 3, Khánh Hòa 3, Bình Dương 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Bình Định 1, Đồng Nai 1, Bắc Giang 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 195 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.480 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 5 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 1 có 1.387.809 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 166.942.276 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.563.059 liều, tiêm mũi 2 là 72.121.184 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 16.258.033 liều, Bộ Y tế cho biết. Trong văn bản công bố cấp độ dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là vùng xanh, mức độ nguy cơ thấp. Như vậy, đây là tuần thứ 2 liên tiếp, cấp độ dịch của thành phố Hồ Chí Minh là cấp độ 1, trong khi đó tại Hà Nội, đến 9 giờ ngày 14 tháng 1, toàn thành phố Hà Nội duy trì mức độ dịch 2, vùng vàng, không có địa bàn quận, huyện nào ở cấp độ dịch 4, vùng đỏ. Có 7 quận huyện thị xã cấp độ 3, màu cam, 23 quận huyện thị xã cấp độ 2, màu vàng.